Chi tiết tình hình tài chính và các công ty liên kết. Tổng tài sản của Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong lên tới 1 tỷ nhân dân tệ, chủ yếu đến từ các công ty liên kết của mỗi người. Triệu Lệ Dĩnh sở hữu cổ phần trong 10 công ty, bao gồm công ty trách nhiệm hữu hạn điện ảnh Bắc Kinh Herun và công ty trách nhiệm hữu hạn điện ảnh Gấu Rơm Giang Tô. Phong Thiệu Phong sở hữu cổ phần trong 7 công ty, bao gồm công ty trách nhiệm hữu hạn điện ảnh Levision Bắc Kinh và công ty trách nhiệm hữu hạn giải trí điện ảnh và truyền hình Chiết Giang Đông Dương Hao Han. Từ khi hẹn hò, kết hôn cho đến khi ly hôn, cả hai đều không tham gia vào các hoạt động đầu tư kinh doanh của người kia, cũng không giữ chức vụ giám đốc điều hành hay cổ đông trong các công ty của người kia, thể hiện sự độc lập tài chính mạnh mẽ. Thông báo đột ngột về việc ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong thực sự đã khiến nhiều người bất ngờ. Trước đó, không hề có dấu hiệu bất hòa giữa hai người, khiến nhiều người lầm tưởng rằng cuộc sống hôn nhân của họ rất hạnh phúc. Tuy nhiên, thông báo đột ngột về việc kết thúc hôn nhân vì dành quá nhiều thời gian xa nhau, cuối cùng đã cho thấy mối quan hệ của họ không hề bình yên và hòa thuận như vẻ bề ngoài. Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong kết hôn chưa đầy 3 năm và con của họ cũng mới chào đời cách đây không lâu. Hầu hết mọi người có lẽ đều không ngờ cuộc hôn nhân của họ lại kết thúc nhanh như vậy. Mặc dù Phong Thiệu Phong có một quá khứ tình ái phong phú, nhưng nhiều người tin rằng Triệu Lệ Dĩnh xinh đẹp có thể giữ được trái tim của Phong Thiệu Phong trăng hoa. Vì vậy, sau khi kết hôn, mọi người đều rất lạc quan về cuộc hôn nhân của họ. Thật không may, mọi việc không diễn ra như kế hoạch và cuộc hôn nhân của họ bất ngờ tan vỡ sớm.